hơn 100 tên lửa đạn đạo liên lục địa đã được nạp sẵn vào hầm phóng. Không phải trong phim viễn tưởng, mà là nghi vấn đang khiến giới quân sự toàn cầu lạnh sống lưng. Ở vùng sa mạc gần biên giới Trung Quốc, Mông Cổ, những hầm phóng tưởng chừng vô tri có thể đang chứa các vũ khí hạt nhân đủ sức xóa sổ hàng loạt thành phố chỉ trong vài chục phút. Điều đáng sợ nhất không phải là sức công phá của những quả tên lửa này, mà là sự im lặng tuyệt đối xung quanh chúng. Không một thông báo chính thức, không một bàn đàm phán kiểm soát vũ khí, trong khi hiệp ước New START, tấm phanh an toàn cuối cùng giữa Mỹ và Nga, đang đếm ngược tới ngày hết hạn. Và đúng vào thời điểm đó, Trung Quốc bị nghi ngờ tăng tốc mở rộng kho hạt nhân. Thế giới có thể đang bước qua một lằn ranh nguy hiểm, nơi cuộc chạy đua hạt nhân mới bắt đầu mà không có ai sẵn sàng dừng lại. Việc Trung Quốc bị nghi ngờ đã nạp hơn 100 tên lửa đạn đạo liên lục địa vào các hầm phóng mới không chỉ là một chi tiết kỹ thuật trong báo cáo của Lầu Năm Góc, mà là dấu hiệu cho thấy một sự thay đổi căn bản trong tư duy răn đe hạt nhân của Bắc Kinh. Trong nhiều thập kỷ, Trung Quốc duy trì lực lượng hạt nhân ở mức tương đối hạn chế, dựa trên khái niệm đủ để đáp trả thay vì cạnh tranh trực diện với Mỹ và Nga. Tuy nhiên, sự xuất hiện của các cụm hầm phóng quy mô lớn gần biên giới Trung Quốc, Mông Cổ đã làm lung lay giả định đó. Các hình ảnh vệ tinh thương mại được nhiều tổ chức nghiên cứu độc lập phân tích cho thấy hàng trăm cấu trúc hầm phóng kiên cố, bố trí theo mô hình lưới, với khoảng cách đủ lớn để giảm thiểu nguy cơ bị phá hủy đồng loạt trong một đòn tấn công phủ đầu. Điểm then chốt không nằm ở việc xây dựng hầm phóng, bởi bản thân các hầm này đã được phương Tây ghi nhận từ vài năm trước. Vấn đề nằm ở nghi vấn rằng các hầm phóng này không còn trống rỗng hay chỉ mang tính biểu tượng, mà đã được nạp sẵn tên lửa đạn đạo liên lục địa sử dụng nhiên liệu rắn. Trong số đó, DF-31 thường được nhắc đến như một ứng viên chính. Đây là loại ICBM có tầm bắn liên lục địa, đủ khả năng vươn tới lãnh thổ Mỹ, với ưu điểm lớn là nhiên liệu rắn giúp rút ngắn thời gian chuẩn bị phóng, tăng khả năng sống sót trước đòn tấn công bất ngờ. Trong các cuộc duyệt binh trước đây, Trung Quốc cũng từng công khai DF-41, loại ICBM thế hệ mới hơn, có khả năng mang nhiều đầu đạn tách biệt, càng làm dấy lên lo ngại rằng số hầm phóng mới có thể được thiết kế để tương thích với các hệ thống tiên tiến này. Việc nạp tên lửa vào hầm phóng mang ý nghĩa chiến lược rất khác so với chỉ sở hữu tên lửa trên giấy tờ hoặc cất giữ trong kho. Một khi tên lửa đã được đặt trong hầm phóng kiên cố, kết nối với hệ thống chỉ huy và kiểm soát, chúng trở thành một phần trực tiếp của lực lượng răn đe thường trực. Điều này buộc đối phương phải tính toán rằng, ngay cả trong kịch bản tấn công phủ đầu, vẫn sẽ có một số lượng đáng kể tên lửa sống sót và sẵn sàng đáp trả. Chính logic này từng là nền tảng của thế cân bằng hạt nhân giữa Mỹ và Liên Xô trong chiến tranh lạnh, và giờ đây dường như đang được Trung Quốc áp dụng ở quy mô lớn hơn nhiều so với trước kia. Một yếu tố khác khiến giới phân tích lo ngại là tốc độ và quy mô của quá trình này. Theo nhiều đánh giá độc lập, Trung Quốc đang mở rộng và hiện đại hóa lực lượng hạt nhân nhanh hơn bất kỳ quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân nào khác trong giai đoạn hiện nay. Các hầm phóng mới không chỉ xuất hiện ở một địa điểm đơn lẻ, mà được phân bố thành nhiều cụm, tạo ra một mạng lưới răn đe phức tạp. Điều này làm tăng đáng kể chi phí và độ khó cho bất kỳ đối thủ nào muốn vô hiệu hóa toàn bộ năng lực hạt nhân của Trung Quốc trong một kịch bản xung đột. Tuy nhiên, từ góc nhìn của Bắc Kinh, việc này có thể được biện minh như một phản ứng trước môi trường an ninh ngày càng bất ổn. Trung Quốc thường xuyên nhấn mạnh rằng họ theo đuổi chiến lược hạt nhân mang tính phòng vệ, duy trì lực lượng ở mức tối thiểu cần thiết cho an ninh quốc gia và tuân thủ chính sách không sử dụng vũ khí hạt nhân trước. Trong bối cảnh Mỹ và Nga vẫn sở hữu hàng nghìn đầu đạn hạt nhân chiến lược, Trung Quốc có thể cho rằng việc củng cố khả năng sống sót và độ tin cậy của lực lượng răn đe là điều không thể tránh khỏi. Các hầm phóng kiên cố, kết hợp với tên lửa nhiên liệu rắn, giúp đảm bảo rằng Trung Quốc không bị đặt vào thế yếu trong bất kỳ kịch bản leo thang nào. Dù vậy, vấn đề không chỉ nằm ở ý định, mà còn ở cách hành động được cảm nhận bởi cộng đồng quốc tế. Việc Trung Quốc không công bố rõ ràng số lượng tên lửa được nạp vào các hầm phóng, cũng như không tham gia vào các cơ chế kiểm soát vũ khí hiện có, tạo ra một khoảng trống lớn về minh bạch. Khoảng trống này dễ dẫn tới những giả định bi quan nhất từ phía các đối thủ, từ đó thúc đẩy các phản ứng mang tính phòng ngừa, bao gồm việc tăng cường năng lực hạt nhân của chính họ. Đây chính là vòng xoáy an ninh quen thuộc, nơi mỗi bước đi nhằm tăng cường an toàn cho một bên lại khiến bên kia cảm thấy bất an hơn. Ngoài ra, việc triển khai ICBM trong hầm phóng còn có ý nghĩa chính trị nội bộ và đối ngoại. Về đối nội, nó củng cố hình ảnh một Trung Quốc đang vươn lên mạnh mẽ, có khả năng bảo vệ lợi ích cốt lõi trước mọi áp lực từ bên ngoài. Về đối ngoại, nó gửi đi thông điệp rằng Trung Quốc không còn là một bên đứng ngoài các cấu trúc răn đe hạt nhân toàn cầu, mà là một tác nhân trung tâm, buộc các cường quốc khác phải tính đến trong mọi kịch bản chiến lược dài hạn. Tóm lại, nghi vấn Trung Quốc đã nạp hơn 100 ICBM vào các hầm phóng mới không chỉ là một con số gây choáng, mà phản ánh một sự chuyển dịch sâu sắc trong cán cân răn đe hạt nhân. Dù Bắc Kinh khẳng định mục tiêu phòng vệ, cách thức và quy mô triển khai đang đặt ra những câu hỏi lớn về ổn định chiến lược toàn cầu. Và khi những câu hỏi đó chưa có lời giải thông qua đối thoại và minh bạch, rủi ro hiểu lầm và leo thang sẽ tiếp tục âm thầm tích tụ, giống như chính những tên lửa đang nằm yên trong các hầm phóng dưới lòng đất. Nếu việc nạp hơn 100 tên lửa đạn đạo liên lục địa vào các hầm phóng mới phản ánh một bước đi mang tính kỹ thuật và triển khai, thì câu chuyện lớn hơn nằm ở quy mô và tốc độ mở rộng kho vũ khí hạt nhân của Trung Quốc trong tổng thể cán cân chiến lược toàn cầu. Theo các ước tính được trích dẫn trong dự thảo báo cáo của Lầu Năm Góc,
Trung Quốc hiện sở hữu hơn 600 đầu đạn hạt nhân vào năm 2024. Con số này, dù vẫn thấp hơn đáng kể so với Mỹ và Nga, lại mang ý nghĩa đặc biệt nếu đặt trong bối cảnh lịch sử. Chỉ hơn một thập kỷ trước, kho đầu đạn của Trung Quốc thường được ước tính ở mức vài trăm, và Bắc Kinh khi đó chưa bao giờ thể hiện tham vọng tiến gần tới quy mô của hai cường quốc hạt nhân hàng đầu thế giới. Điểm khiến giới phân tích lo ngại không phải là số lượng tuyệt đối, mà là quỹ đạo phát triển. Báo cáo của Lầu Năm Góc dự đoán Trung Quốc có thể vượt mốc 1.000 đầu đạn vào năm 2030. Nếu kịch bản này trở thành hiện thực, Trung Quốc sẽ chuyển từ vị thế một cường quốc hạt nhân hạn chế sang vai trò một trụ cột hạt nhân ngang hàng hơn trong cấu trúc răn đe toàn cầu. Sự thay đổi này kéo theo những hệ quả sâu rộng, bởi nó phá vỡ mô hình hai cực hạt nhân Mỹ, Nga vốn duy trì suốt nhiều thập kỷ kể từ sau chiến tranh lạnh. Trong khi Mỹ và Nga bị ràng buộc bởi các hiệp ước kiểm soát vũ khí chiến lược, đặc biệt là New START, Trung Quốc lại đứng ngoài các cơ chế này. Điều đó cho phép Bắc Kinh linh hoạt hơn trong việc mở rộng lực lượng hạt nhân, nhưng đồng thời cũng làm gia tăng sự bất cân xứng trong cách các bên nhìn nhận lẫn nhau. Từ góc nhìn của Washington, việc Trung Quốc tăng nhanh số lượng đầu đạn và phương tiện mang trong khi không chịu bất kỳ giới hạn pháp lý quốc tế nào là một rủi ro chiến lược nghiêm trọng. Từ góc nhìn của Bắc Kinh, việc bị yêu cầu tham gia các hiệp ước được xây dựng chủ yếu để quản lý kho vũ khí khổng lồ của Mỹ và Nga có thể bị xem là không công bằng. Một yếu tố then chốt khác là sự đa dạng hóa các phương tiện mang đầu đạn hạt nhân của Trung Quốc. Bên cạnh các ICBM đặt trong hầm phóng, Trung Quốc còn phát triển mạnh các hệ thống tên lửa phóng từ xe cơ động, tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo và các nền tảng trên không. Sự kết hợp này tạo nên một cấu trúc răn đe nhiều lớp, giúp tăng khả năng sống sót của lực lượng hạt nhân trong mọi kịch bản xung đột. Chính sự đa dạng đó khiến việc đánh giá chính xác quy mô và mức độ sẵn sàng chiến đấu của lực lượng hạt nhân Trung Quốc trở nên khó khăn hơn đối với các đối thủ tiềm tàng. Đáng chú ý, dự thảo báo cáo của Lầu Năm Góc thừa nhận rằng tốc độ sản xuất đầu đạn hạt nhân của Trung Quốc trong năm 2024 có dấu hiệu chậm lại so với các năm trước. Tuy nhiên, điều này không đồng nghĩa với việc quá trình mở rộng đã dừng lại. Trái lại, nó cho thấy Bắc Kinh có thể đang chuyển từ giai đoạn tăng số lượng nhanh sang giai đoạn củng cố chất lượng, tối ưu hóa khả năng triển khai và chỉ huy kiểm soát. Trong logic răn đe hạt nhân, độ tin cậy và khả năng sống sót của lực lượng đôi khi quan trọng không kém số lượng đầu đạn. Sự mở rộng hạt nhân của Trung Quốc cũng cần được đặt trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược rộng lớn hơn với Mỹ. Washington trong nhiều năm qua đã đầu tư mạnh vào các hệ thống phòng thủ tên lửa, từ đó làm dấy lên lo ngại ở Bắc Kinh rằng năng lực răn đe hạt nhân hạn chế của mình có thể bị suy giảm. Việc tăng số lượng đầu đạn và phương tiện mang được xem là một cách để vượt qua hoặc làm bão hòa các hệ thống phòng thủ này, đảm bảo rằng khả năng đáp trả hạt nhân của Trung Quốc vẫn đáng tin cậy. Ở chiều ngược lại, sự gia tăng nhanh chóng của kho vũ khí hạt nhân Trung Quốc lại thúc đẩy những phản ứng mang tính phòng ngừa từ các quốc gia khác. Mỹ và Nga, vốn đang đối mặt với việc New START sắp hết hiệu lực, có thể sẽ xem sự trỗi dậy hạt nhân của Trung Quốc như một lý do để nới lỏng hoặc từ bỏ các hạn chế hiện có. Điều này tạo ra một vòng xoáy leo thang, nơi mỗi bên đều có thể viện dẫn hành động của bên kia để biện minh cho việc tăng cường năng lực hạt nhân của mình. Trong bối cảnh đó, lời kêu gọi đối thoại và minh bạch trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, dự thảo báo cáo của Lầu Năm Góc cho thấy Mỹ không thấy bất kỳ thiện chí nào từ phía Trung Quốc trong việc tham gia các cuộc thảo luận kiểm soát vũ khí toàn diện. Sự thiếu vắng đối thoại này làm gia tăng nguy cơ hiểu lầm chiến lược, đặc biệt trong những thời điểm khủng hoảng, khi các quyết định phải được đưa ra nhanh chóng và dựa trên thông tin không đầy đủ. Cuối cùng, việc Trung Quốc tiến gần tới mốc 1.000 đầu đạn không chỉ là một vấn đề quân sự thuần túy, mà còn là một dấu hiệu cho thấy cấu trúc an ninh toàn cầu đang bước vào giai đoạn chuyển đổi đầy bất ổn. Từ một thế giới được định hình bởi hai cường quốc hạt nhân lớn, nhân loại có thể đang tiến tới một trật tự mới phức tạp hơn, nơi ba trung tâm quyền lực hạt nhân cùng tồn tại và cạnh tranh. Trong trật tự đó, chỉ cần một tính toán sai lầm hoặc một chuỗi sự kiện ngoài dự kiến cũng đủ để đẩy thế giới vào một vòng xoáy nguy hiểm hơn nhiều so với những gì từng xảy ra trong quá khứ. Sự mở rộng lực lượng hạt nhân của Trung Quốc không diễn ra trong khoảng không chiến lược trống rỗng, mà gắn chặt với những biến động lớn của môi trường an ninh quốc tế, đặc biệt là nguy cơ đổ vỡ các cơ chế kiểm soát vũ khí tồn tại suốt nhiều thập kỷ. Trọng tâm của mối lo ngại hiện nay chính là hiệp ước New START năm 2010, thỏa thuận kiểm soát vũ khí hạt nhân chiến lược cuối cùng còn hiệu lực giữa Mỹ và Nga. Hiệp ước này giới hạn mỗi bên triển khai tối đa 1.550 đầu đạn hạt nhân chiến lược trên 700 phương tiện mang, đồng thời duy trì các cơ chế thanh sát nhằm giảm nguy cơ hiểu lầm và tính toán sai lầm. Khi New START dự kiến hết hiệu lực vào tháng 2 năm 2026 mà không có khả năng gia hạn thêm, một khoảng trống kiểm soát vũ khí nguy hiểm đang dần hình thành. Trong bối cảnh đó, sự trỗi dậy hạt nhân của Trung Quốc trở thành một yếu tố làm thay đổi toàn bộ phương trình. Nếu trước đây cán cân hạt nhân toàn cầu chủ yếu xoay quanh mối quan hệ song phương Mỹ, Nga, thì nay viễn cảnh một cuộc chạy đua hạt nhân ba bên đang hiện ra rõ ràng hơn bao giờ hết. Mỹ lo ngại rằng Trung Quốc, với việc mở rộng nhanh chóng kho đầu đạn và hệ thống phóng, sẽ sớm đạt tới quy mô đủ để thách thức trực tiếp ưu thế răn đe của Washington. Nga, trong khi đó, cũng phải tính đến khả năng Trung Quốc trở thành một đối thủ hạt nhân ngang tầm hơn trong dài hạn, đặc biệt ở khu vực Á, Âu. Chính sự thiếu vắng một khuôn khổ kiểm soát vũ khí bao trùm cả ba cường quốc này khiến nguy cơ leo thang trở nên nghiêm trọng.
Không có các giới hạn ràng buộc hay cơ chế minh bạch, mỗi bên buộc phải dựa vào những đánh giá tồi tệ nhất về ý định của đối phương để hoạch định chính sách. Điều này làm sống lại logic của thời chiến tranh lạnh, nơi an ninh được xây dựng dựa trên giả định rằng đối thủ luôn sẵn sàng cho kịch bản xấu nhất. Trong môi trường như vậy, việc Trung Quốc bị nghi ngờ nạp hơn 100 ICBM vào hầm phóng không chỉ là một động thái quân sự, mà còn là một tín hiệu chính trị có khả năng kích hoạt các phản ứng dây chuyền. Một yếu tố khác khiến tình hình thêm phức tạp là mối liên hệ giữa năng lực hạt nhân và các kịch bản xung đột khu vực, đặc biệt là Đài Loan. Dự thảo báo cáo của Lầu Năm Góc nhận định rằng Trung Quốc đang tinh chỉnh các phương án quân sự để có thể tiến hành và giành chiến thắng trong một cuộc xung đột với Đài Loan vào cuối năm 2027. Trong bức tranh này, lực lượng hạt nhân không nhất thiết được sử dụng trực tiếp, nhưng đóng vai trò nền tảng răn đe nhằm ngăn chặn sự can thiệp quân sự từ bên ngoài, đặc biệt là từ Mỹ. Việc sở hữu một lực lượng ICBM lớn đặt trong các hầm phóng kiên cố giúp Trung Quốc gửi đi thông điệp rằng bất kỳ sự leo thang nào cũng sẽ diễn ra dưới cái bóng của rủi ro hạt nhân. Điều này có thể làm tăng mức độ tự tin của Bắc Kinh trong các kịch bản sử dụng vũ lực thông thường, bởi đối phương buộc phải cân nhắc hậu quả ở cấp độ chiến lược cao nhất. Chính sự kết hợp giữa sức mạnh hạt nhân và năng lực quân sự thông thường ngày càng hiện đại đã khiến nhiều nhà hoạch định chính sách phương Tây lo ngại về sự thay đổi cán cân sức mạnh ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Tuy nhiên, logic răn đe này cũng tiềm ẩn những nguy cơ lớn. Khi các bên dựa quá nhiều vào sức mạnh hạt nhân để bảo đảm an ninh, ngưỡng sử dụng vũ lực thông thường có thể bị hạ thấp, làm tăng xác suất xảy ra xung đột. Trong một môi trường thiếu cơ chế đối thoại và kiểm soát vũ khí, ngay cả một cuộc khủng hoảng khu vực cũng có thể leo thang ngoài tầm kiểm soát do những hiểu lầm hoặc tính toán sai lầm về ý định của đối phương. Những phát biểu từ giới chuyên gia kiểm soát vũ khí phản ánh rõ mối lo ngại này. Nhiều người cho rằng việc gia tăng số lượng vũ khí hạt nhân trong khi các kênh ngoại giao bị đình trệ sẽ không làm bất kỳ quốc gia nào an toàn hơn. Trái lại, nó làm tăng mức độ bất ổn và rủi ro toàn cầu, bởi mỗi bên đều có thêm động cơ để chuẩn bị cho những kịch bản xấu nhất. Trong bối cảnh đó, việc Mỹ và Nga từng cố gắng lôi kéo Trung Quốc tham gia một hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân chiến lược ba bên, dù chưa thành công, cho thấy nhận thức ngày càng rõ rằng trật tự hạt nhân cũ không còn phù hợp với thực tế mới. Về phía Trung Quốc, lập trường chính thức vẫn nhấn mạnh chiến lược hạt nhân mang tính phòng vệ và chính sách không sử dụng vũ khí hạt nhân trước. Bắc Kinh cũng khẳng định duy trì lực lượng hạt nhân ở mức tối thiểu cần thiết cho an ninh quốc gia. Tuy nhiên, khoảng cách giữa tuyên bố và nhận thức của các quốc gia khác ngày càng lớn khi các bằng chứng về mở rộng hạ tầng và triển khai thực tế tiếp tục xuất hiện. Khoảng cách này, nếu không được thu hẹp thông qua minh bạch và đối thoại, sẽ tiếp tục là nguồn gốc của nghi ngờ và căng thẳng. Nhìn rộng hơn, sự kết hợp giữa việc New START sắp hết hiệu lực, Trung Quốc mở rộng nhanh chóng lực lượng hạt nhân và các điểm nóng khu vực như Đài Loan đang tạo ra một môi trường chiến lược dễ tổn thương. Thế giới có thể đang bước vào một giai đoạn mà các quy tắc và giới hạn từng giúp ngăn chặn thảm họa hạt nhân trong quá khứ không còn đủ sức ràng buộc các cường quốc. Trong giai đoạn chuyển tiếp đầy bất ổn này, chỉ một sai lầm trong đánh giá hoặc một chuỗi sự kiện không mong muốn cũng có thể dẫn tới những hệ quả vượt xa những gì các bên dự tính ban đầu. Những nghi vấn xoay quanh việc Trung Quốc nạp hơn 100 tên lửa đạn đạo liên lục địa vào các hầm phóng mới không chỉ là một thông tin quân sự gây chú ý, mà là dấu hiệu cho thấy trật tự an ninh toàn cầu đang bước vào giai đoạn biến động sâu sắc. Khi các cường quốc hạt nhân không còn bị ràng buộc chặt chẽ bởi những cơ chế kiểm soát vũ khí hiệu quả, ranh giới giữa răn đe và leo thang trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Điều đáng lo ngại không nằm ở một quốc gia đơn lẻ, mà ở cách các hành động đơn phương có thể kích hoạt phản ứng dây chuyền, đẩy thế giới vào một vòng xoáy cạnh tranh nguy hiểm. Trung Quốc khẳng định theo đuổi chiến lược hạt nhân phòng vệ và chính sách không sử dụng vũ khí hạt nhân trước. Tuy nhiên, trong môi trường chiến lược thiếu minh bạch và đối thoại, các tuyên bố này khó có thể xoa dịu hoàn toàn những lo ngại từ bên ngoài. Việc mở rộng hạ tầng hạt nhân, triển khai ICBM trong hầm phóng kiên cố và tiến gần tới mốc 1.000 đầu đạn vào năm 2030 khiến nhiều quốc gia buộc phải tính đến các kịch bản xấu nhất. Lịch sử đã cho thấy, chính những giả định bi quan và sự thiếu tin tưởng lẫn nhau thường là mầm mống của khủng hoảng. Trong khi đó, Mỹ và Nga cũng đang đứng trước thời khắc quyết định khi hiệp ước New START sắp hết hiệu lực. Nếu không có một khuôn khổ thay thế, thế giới sẽ lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ bước vào kỷ nguyên không có bất kỳ hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân chiến lược nào giữa các cường quốc lớn. Trong bối cảnh đó, sự trỗi dậy hạt nhân của Trung Quốc càng làm cho bức tranh an ninh trở nên phức tạp, với nguy cơ hình thành một cuộc chạy đua hạt nhân ba bên khó kiểm soát. Điều đáng suy ngẫm là, dù kho vũ khí hạt nhân có lớn đến đâu, nó không thể mang lại sự an toàn tuyệt đối. Ngược lại, càng nhiều vũ khí hủy diệt được tích lũy, rủi ro sai lầm, hiểu lầm và tai nạn càng gia tăng. Các chuyên gia kiểm soát vũ khí đã nhiều lần cảnh báo rằng thêm vũ khí hạt nhân, trong khi thiếu vắng ngoại giao, chỉ làm thế giới trở nên nguy hiểm hơn, chứ không an toàn hơn. Bài toán an ninh hạt nhân vì thế không thể chỉ giải bằng sức mạnh, mà cần sự kiềm chế, minh bạch và đối thoại nghiêm túc giữa các cường quốc. Trong bối cảnh đầy bất ổn đó, việc theo dõi, phân tích và hiểu rõ những diễn biến quân sự chiến lược trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Nếu bạn muốn tiếp tục cập nhật những phân tích chuyên sâu, mạch lạc và dễ hiểu về các vấn đề quân sự, an ninh và vũ khí chiến lược trên thế giới, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Sự ủng hộ của bạn là động lực để kênh tiếp tục mang đến những góc nhìn sắc bén, giúp chúng ta hiểu rõ hơn những gì đang định hình tương lai an ninh toàn cầu.